Xin chào anh em nha. Hiện tại á, Duy đang chuẩn bị trải nghiệm cho anh em con máy hàng mít của hãng Bitech. Dòng này là máy hàng mít sử dụng cuộn dây 1 kg nè, 5 kg được cô nè. Dòng này hàng que nè, hàng mít có ký nè, hàng không ký nè. Giờ hãy trải nghiệm một trong những 3 chế độ làm việc của nó. Máy hàng mít có khí cho anh em xem thử như thế nào. Đường hàng có mượt hay không, khả năng làm việc có nghe ok không anh em ha. Rồi trải nghiệm luôn nè anh em ơi. Với hàng mít thì anh em mình có thể hàng trên những cái vật liệu mỏng được, rất ok, rất ổn luôn. Rồi rất là đơn giản luôn anh em. Đấy, hàng trên hộp kẽm được nè, hàng sắt được nè, hàng inox được. Và vẫn là yếu tố quan trọng nhất là con máy hàng nó rẻ, giúp giùm em. Thương hiệu Bitech nổi tiếng rồi, giá rẻ ngon. Ok anh em nha.